Xin chào mọi người, lại là tụi mình My và Danh đây. Hôm nay mời mọi người dạo quanh thủ đô nước Đức, thành phố Berlin với tụi mình nha. Đợt này tụi mình tham quan được khá bảo tàng á, ăn nhiều đồ Việt Nam và còn tìm được một quán bán cà phê sữa siêu ngon nữa. Mọi người nhớ xem tới cuối vlog và lưu lại để khi nào có dịp thì ghé qua thử nha. Lúc này tụi mình đang đi tàu từ Munich lên Berlin. Và không khí miền Bắc nước Đức ngay lập tức làm tụi mình nhớ cái nắng ấm của miền Nam thiệt sự luôn. Combo mưa, gió, lạnh nữa. Mà mình thì chỉ mang mỗi một cái đồ ấm là một cái áo khoác thôi à. Xui sao ngồi chung toa, lúc đó có người bị hôi chân nữa. Có một nước cho cái mùi đó. Không phải ổng maybe ông vô tội đấy. Ai trời. Sẽ hồi chiều này đi cho nó dễ. Và đây là cách mọi người đi tàu ở đây nha. Mua vé và nhớ phải tự kích hoạt vé như thế này nữa. Vào mùa hè thì ngay ngoài cái ga tàu ở Berlin sẽ thường có mấy cửa hàng dâu như thế này. Dâu siêu đỏ, tươi và ngọt luôn. Mọi người có tới mua thì nhớ là mua dâu thôi nha. Chỗ này còn bán mứt dâu nữa, nhưng mà mình mua rồi, mình ăn thử rồi và thấy mứt dâu Đà Lạt của mình vẫn ngon hơn á. Sau khi cất đồ và nghỉ ngơi một chút thì tụi mình đi ăn xế, do hồi trưa giờ không có gì bỏ bụng hết trơn. Và đây là món mà mọi người phải thử khi đi Đức, đó là bánh mì kebab của mấy anh mấy chú người Thổ Nhĩ Kỳ. Nghe lạ ha, nhưng mà do ở Đức có nhiều người Thổ Nhĩ Kỳ sống á, họ làm nhiều hàng kebab lắm, ngon mà rẻ nữa. Ăn thôi, to vãi, siêu to luôn á. Một cái portion này không là calorie không mọi người. Thịt Được gì không? vậy? Thịt bò, đậu hồi họ không có ăn thịt heo. Lên Berlin cái là lạnh liền luôn. Hôm qua ở Munich nắng nóng mà nhớ Sài Gòn luôn á. Nhưng mà trộm vía là đi bộ đó, trời đẹp Mất. còn lên miền Bắc một cái là trời âm u liền, trời âm u mây mù liền. Thịt ngon, ướp ngon. Thịt ướp ngon. Nó ướp ngon nổi rồi. Ta nói lên nó mát một cái là khẽ gì đâu. Thời tiết yêu thích của chị My. I can live with this weather. Và địa điểm tham quan đầu tiên của tụi mình đó là bảo tàng DDR, một trong những nơi mà mọi người nhất định phải ghé khi tới Berlin nha. Bảo tàng này tái hiện cực kỳ sinh động cuộc sống hàng ngày ở Đông Đức thông qua các hiện vật như là xe cộ, máy móc, đồ gia dụng. Nói chung là tất cả những gì liên quan tới đời sống người dân và văn hóa thời chiến tranh lạnh ở Đức. Cho bạn nào chưa biết thì giai đoạn này nước Đức đã bị chia cắt thành hai quốc gia đối lập, đó là Tây Đức theo tư bản và Đông Đức theo xã hội chủ nghĩa. Và mọi người nhớ nha, bảo tàng này tái hiện lại cuộc sống ở Đông Đức, tức là cuộc sống xã hội chủ nghĩa, cho nên là có rất nhiều hình ảnh quen thuộc với người Việt Nam mình luôn. Và một điều khiến mình cực kỳ thích bảo tàng này đó là tính tương tác ở đây rất là cao. Bình thường khi mà mình đi những cái bảo tàng khác á, thì mình chỉ được nhìn hiện vật thông qua tủ kính hoặc là tranh ảnh thôi. Nhưng mà ở bảo tàng này thì họ cực kỳ khuyến khích du khách là phải đụng, chạm và mở, tương tác với các hiện vật. Kiểu như mình sẽ được mở mấy cái tủ ra và ở trong đó sẽ có hiện vật và thông tin. Mình có thể xoay mấy cái vô lăng này và xài thử mấy cái điện thoại hồi xưa. Và trong vài ngăn tủ sẽ có mấy cái headphone như này để mọi người đeo vào và nghe được mấy cái âm thanh thật lúc đó luôn á.
Để tôi phải phát hiện tài liệu mật gì. Tài liệu mật. Ồ, có tài liệu mật nha mọi người. À, giống áo đoàn. Giống áo đoàn. Khăn quàng của mình nè. Ê, khăn quàng của tụi mình nè. Khăn quàng của tụi mình nè. Yeah. Một vài thông tin thêm cho mọi người tham khảo nha. Bảo tàng này mở cửa 365 ngày một năm, tức là ngày nào cũng mở cửa hết, từ 9 giờ sáng cho tới 9 giờ tối. Lúc tụi mình tới là tụi mình đã mua vé online, một vé 13,5 đồng. Tụi mình thấy là có group booking và có guided tour nữa. Mình nghĩ là mọi người đi càng đông thì giá vé sẽ càng rẻ hơn chút xíu. Vé của tụi mình nếu mà đổi ra tiền Việt á, là tầm khoảng 418.000. Mình thấy quá là xứng đáng cho một cái trải nghiệm siêu thiệt như thế này. Tụi mình đi vòng vòng mở hết mấy cái tủ kéo, đọc hết mấy cái thông tin và tham quan hết mấy cái phòng trong này thì cũng cỡ 2 tiếng rưỡi gì lận. Vừa học thêm về lịch sử, vừa được ngồi chơi mà vừa trốn được cái lạnh ở ngoài nữa. Ở đây tụi mình còn được tham quan một cái nhà tù. Theo thông tin mà tụi mình tìm hiểu được á, thì nhà tù này không dành cho tội phạm trộm cắp hay giết người mà là dành cho tù nhân chính trị. Và kế bên là còn có một cái phòng điều tra nữa. Cái mà tụi mình đang được trải nghiệm đó là công nghệ truyền âm qua xương. Tức là tụi mình chỉ cần để 2 cái cùi chỏ ở đây, áp tay vào tai là đủ nghe được mấy cái âm thanh hồi xưa, kiểu tiếng quát mắng của mấy người điều tra viên á. Và đây là mô hình của chiếc xe Trabant, biểu tượng của Đông Đức thời bấy giờ. Và bảo tàng này còn cho phép du khách là ngồi lên thử, trải nghiệm mở máy và xoay vô lăng thử nữa, vui lắm. Và đây là bức tường Berlin, biểu tượng chia cắt toàn bộ nước Đức thời bấy giờ. Và ngay sau đó tụi mình cũng đã nhanh chân lẹ tay tới ngay bức tường Berlin hàng thiệt luôn. Chúng ta đã tới bức tường Berlin. Nó cao vãi mọi người ơi, thấy bức tường nó có bỏ trốn không? Này là mặt ở trong mọi người ạ. Trong này có gì? Ồ, Cái gì? nó là một cái tháp á, em thấy không? Tụi mình đang đứng ở đây. Thì đây là bức tường hồi xưa nè. Bây giờ người ta đã dựng thành mấy cái trụ. Người ta phá vỡ cái bức tường rồi. Nhưng mà bạn My đang tự hỏi là tụi mình đang ở bên phía nào? Ý là Đông hay Tây? Wait. Đông hay Tây hả? Nè, trong phút này nó nói là the church stood in East Berlin. Ok, đúng Ok, không? có Nhưng- cái church. Church nè. No, cái church ở đằng kia cơ. Is that a church? Nếu vậy thì bên kia là phía Đông và đây là phía Tây. Ủa? Nhưng mà mới có chắc là cái church này là cái church đó không? Em thấy cái church đó nó có 2 cái tháp. Cái church này chỉ có một cái tháp thôi. Maybe nó bị phá rồi. Maybe that's the church. Nó bị phá rồi. Oh wait. Đó, Có phải? the church kìa, nó bị phá rồi. Thấy chưa? Cái nhà thờ này nó bị phá rồi nè. Nên là mình là đang ở Đông Đức. Đây là cái phần còn sót lại của cái nhà thờ hồi nãy. Yeah. Nó bị rớt xuống như gì nè. Ừ. Chỉ còn nhiêu đó thôi. Nhưng mà người ta còn giữ lại cũng 2 bộ. Ừ. Phải cây lúa mì không? Sao tự nhiên trông thấy hay gì trời? Ồ, lần đầu tiên nhìn thấy cây lúa mì gần như vậy luôn á. Ngắt không? Ngắt một cái không? Thôi, bảo vệ thực vật đi bà ơi. Ui, hoa ly. Đẹp chưa? Cái này mẹ em ngắt, mẹ em đưa bàn thờ đẹp nè. Ở xung quanh đây người ta trồng hoa nè, trồng lúa mì nè.
là người ta kêu là ở chỗ nào mà thực vật sinh sôi nảy nở thì chỗ đó sẽ có hòa bình. Hay không? Thấy dịch hay không? Dễ thương quá. Tụi mình sẽ đi ăn tối ở phở quán Tuấn. Tụi mình cho chị My đang rất tâm đắc. Em kêu em muốn uống nước táo ép và My kêu em uống nước chanh là sao? Đậu nước cam cũng gần lắm mà, cách nhau có một chồng chứ nhiều. My bị lãng tai, nghe bị lão hóa chục tuổi rồi. Thực ra cái là thích định menu. Thích định menu chứ cho người Việt Nam thôi á. Thích định menu đúng nghĩa luôn chứ không phải là. Tại vì tụi mình chỉ kêu bún đậu là chỉ ra bún và đậu và mắm tôm thôi. Nhưng mà tụi mình hỏi thì chú kêu là thịt luộc là phải dặn riêng. Rồi tụi mình nghĩ đây là một cái menu ẩn chỉ dành cho người Việt. Khá là thích định. Ngon nha, so far so good. Đậu đây ngon thiệt sự. Ok không? Thịt luộc ngon đúng không? Em có vẻ thấy dai dai ngon. Không cần nói nhiều. Ngon không chị My? 3 tháng. Ngày ăn no một kỹ quá con. Nào cô cũng về Việt Nam ấy. Tôi đi vòng vòng chơi. À, quá đã. Tụi mình vừa mới uống cà phê xong. Sáng nay uống 2 quán mà quán nào cũng dở hết trơn. Buồn quá, mình thèm lại xỉu quá. Bác Linh đúng mưa luôn. Hồi sáng mới có một chút xíu nắng, xong rồi bây giờ kéo mây mưa lại rồi. Cái xong rồi bây giờ mình hiểu là tại sao mọi người có cái gọi là seasonal depression á. Kiểu tới mùa thu mùa đông là mọi người sẽ hay bị depressed hay bị trầm cảm ở đây á. Thực sự là cái thời tiết siêu chán luôn, không muốn làm gì ngoài ở nhà chùm chăn đi ngủ ấy. Hồi sáng mình có mua được đồ ăn Việt Nam ở một cái chợ mở gần khách sạn. Hai cô chú đó là người Việt, bán đồ ăn ngon, siêu ngon mà rẻ nữa, dễ thương. Tặng mình 2 chai nước thôi chứ. Bây giờ là 1:30 chiều rồi. Chúng mình đang ở đâu đây? Bác Linh siêu to, siêu cao luôn. Mình sẽ đi City Hall. City Hall. Gọi là cái gì? Phường xã. Phường xã nghe kiểu tham quan phường xã. Thôi hay là mình đi uống bubble tea đi. Mình không, mình sẽ đi ghé mình mua một ly trà sữa. Ok, để uống trà sữa đi. Let's go. Ngày thứ 2 ở Berlin, nhờ ly cà phê sữa Việt Nam mà tâm trạng của tụi mình cũng tốt hơn nhiều. Quán này là Tudo, tụi mình đọc là tự do. Mấy bạn nhân viên là người Việt hết luôn. Lâu rồi mới có cảm giác order bằng tiếng Việt đã cái miệng vậy luôn á. Cà phê ở đây mình thấy rất là thơm cái hạt Robusta và có thể thêm trân châu đen nữa.
Mọi người nhớ là đi chi nhánh này ở quảng trường Alexander mới có nha. Mình đã đi thử mấy cái chi nhánh khác rồi, không có bán cà phê sữa đâu. Berlin ơi đừng mưa nữa. Cho tôi đi chơi đi mẹ. Mưa hoài vậy. Lên hình tốt thui luôn, không thấy một cái quần què gì hết. Không sao, chúng tôi đã có cà phê sữa. Tự do. Cà phê sữa. Trà đào cam xả. Không, trà đào hả? Ủa vậy hả? Không có cam xả hả? Trà đào. Tự do, đừng. Chúng tôi dù trời siêu lạnh nhưng vẫn Tôi đến City Hall cũ. City Hall. Quảng cáo trà sữa ơi. Trà sữa tự do. Các bạn đến Berlin hãy ghé ngang quảng trường Alexander và mua trà sữa tự do nha mọi người. Yeah. Suddenly, the world I used to know, I see it differently. Lúc này tụi mình đang ghé thăm City Hall, tòa thị chính của Berlin. Chỗ này theo mình tìm hiểu thì còn được gọi là tòa thị chính đỏ, tại vì đơn giản là toàn bộ tòa nhà được xây dựng bằng gạch nung đỏ theo kiến trúc thời Tân Phục Hưng. Hồi nước Đức còn bị chia cắt thì đây là nơi làm việc của chính quyền Đông Berlin. Sau khi bức tường đã sụp đổ và nước Đức đã thống nhất rồi thì chỗ này trở thành trụ sở chính thức của thị trưởng thành phố Berlin cho đến tận ngày nay luôn. Tức là vào cái lúc mà tụi mình đang đi tham quan là người ta vẫn còn đang làm việc trong những cái văn phòng ở đây luôn á. I know you played your part, but baby, it's breaking my heart. Hello mọi người. Hi. Tụi mình mới vừa đi một cái bảo tàng về giải phẫu học. Ở trong này người ta không có cho quay phim chụp hình. Nhưng mà nếu mọi người có cơ hội thì nên đi nha, siêu hay luôn. Nói chung là giải phẫu rồi trưng bày những cái bộ phận trong cơ thể hoặc là nguyên mỗi con người. Nhưng mà tất cả các mẫu vật trong cái bảo tàng này là thiệt hết luôn á. Tức là sẽ có người ta donate để cho cái ông bác sĩ này, ổng ướp xác, ổng làm khô rồi ổng trưng bày á. Sau khi đi bảo tàng không thấy gì hết luôn á My. Ơi, trộm vía quá nè. Cho nó. Such a beautiful day. Trộm vía. Bây giờ tụi mình sẽ tìm một chỗ để ngồi ăn. Em nghĩ là tụi mình nên ngồi vô cái bóng đó. Hello em gái. Hello em gái. Hi. Đồ ăn trưa của chúng tôi. Picnic. Mình có cơm và rau củ xào, chả giò đã yểu. View ăn cơm trưa văn phòng của tụi mình là City Hall, tòa thị chính của thành phố Berlin, đài truyền hình Và một cuộc biểu tình ở cho người Palestine. Ui trời ơi, cái bánh ốc cào cào nó hết hồn. Sao đâu? My ơi, em sợ nó lắm My ơi. Đi. Rồi nó đi rồi. Hết hồn quỷ cào cào. Trời đất Tự nhiên nó không cào cào nữa. Và chỗ tiếp theo mà tụi mình ghé qua đó là bảo tàng samurai đầu tiên và duy nhất ở châu Âu luôn. Đây là bộ sưu tập về võ sĩ đạo với hơn 1.000 hiện vật, từ mấy bộ giáp samurai đến mấy thanh kiếm nhật katana, coi đã mắt lắm. Mời mọi người tham quan với tụi mình nha.
Và tất nhiên là tụi mình sẽ kết thúc ngày thứ hai bằng một tô phở Việt Nam rồi. Quán này thì tụi mình tìm đại trên Google Maps thôi, tại không biết ăn gì hết mà đói bụng quá, cho nên tìm cái quán gần nhất. Chỗ này thì ăn cũng được thôi mọi người. Lúc mà tụi mình tới thì tụi mình thấy có nhiều khách Tây lắm, cho nên là cũng hơi nghi nghi rồi. Ăn thì thấy cũng được, nhưng mà cái nước dùng và cái cách chế biến gia vị nó không có được Việt Nam lắm, nó bị hơi Tây hóa rồi mọi người. Nhưng mà thôi không sao, cũng có một chút gọi là đồ ăn Việt Nam ở trong bụng là ok rồi. Hello. Tụi mình đã đến Khải Hoàn Môn ở thủ đô Berlin. Lại mưa. Sáng ngày hôm sau thì tụi mình đã dậy từ rất là sớm để bắt một chuyến tàu tầm khoảng 2 tiếng rưỡi để đi từ Berlin tới Hamburg. Tụi mình có hẹn với Tâm là học viên học tiếng Việt của mình luôn, và bạn trai của Tâm là bạn Tim. Tâm và Tim dẫn tụi mình đi quán này bán đồ ăn local Đức. Mọi người thấy khẩu phần ăn nó bự ghê chưa? Tụi mình nhớ là tụi mình ăn không có hết đâu. Và Tim với Tâm còn thắc mắc hỏi tại sao tụi mình ăn ít dữ vậy nữa. Ăn xong no quá thì tụi mình cũng được đi dạo, mà tiếc cái là trời mưa dữ lắm, cho nên tụi mình chỉ đi lòng vòng trung tâm thành phố thôi. Phát hiện cái nhà thờ này cũng khá là hay ho nên tụi mình đi vô thử. Và ở trên này có một cái đài quan sát mà tụi mình phải đi 544 bậc thang mới leo lên được. Và mọi người đoán xem, yes, chúng tôi đã leo cầu thang rất chăm chỉ luôn. Giờ nghĩ lại cũng không hiểu thế lực nào đã xui khiến tụi mình leo bộ dữ gì nữa. Tụi mình đang ở đây. Tụi mình đã leo từ dưới này lên tới đây rồi. Và tụi mình cũng rất là tiếc bởi vì cái buổi đi Hamburg hôm đó thời tiết siêu xấu luôn. Trời vừa mưa vừa gió mà vừa lạnh nữa. Mình cầm cái máy quay ra quay phim không có nổi luôn. Tối đó thì tụi mình cũng đi chơi lòng vòng nốt một ngày và về tới Berlin là cũng khuya rồi. Cho nên là mình qua ngày tiếp theo luôn nha. Sáng đó thì hai đứa vẫn còn rất là thèm đồ ăn Việt Nam, thèm một cái tô phở ấm ấm á. Và tụi mình phát hiện cái quán này rất là gần chỗ tụi mình ở mà siêu ngon luôn á mọi người. Mọi người nhớ lưu lại cái địa chỉ này và nhất định là phải đi ăn thử nha nếu có dịp ghé tới Berlin. Lắm. Bún bò Nam Bộ. Ở trong Nam nhưng mà mình chưa bao giờ ăn món này. Đây là món ở miền Bắc hay sao á, ở Hà Nội. Má đúng nước dùng phở luôn. Ăn cái nó khác liền mấy bữa luôn. Vui liền. Ăn thử nè, ăn thử. Phở Việt Nam liền luôn á. Ngày hôm đó tụi mình đã bắt một chuyến tàu đi tới thành phố Potsdam. Đây là một thành phố nhỏ rất là dễ thương, gần Berlin lắm. Tụi mình tới Potsdam để đi tham quan lâu đài Sanssouci. Không biết đọc gì đúng không nữa. Đây là lâu đài to nhất và đẹp nhất mà mình từng được thấy luôn á. Lâu đài này là của vua Frederick Đại Đế. Và cái thâm cung bí sử ở trong cái lâu đài này cũng khá là thú vị. Mình đã có tìm hiểu một chút xíu nên bây giờ mình sẽ kể cho mọi người nghe nha. Mọi người có để ý thấy là những cái hoa văn, họa tiết, trang trí ở trong lâu đài này á rất là hợp gu bánh bèo của tụi mình không? Kiểu như nó rất là nữ tính á. Mình có hỏi bạn của mình và biết được là vị vua này hồi xưa là một người đồng tính. Ngày xưa thì ổng bị vua cha của mình ép cưới một người công chúa. Nhưng mà sau khi lên ngôi vua thì ông và bà hoàng hậu này đã ly thân. Và bà này không bao giờ được phép đặt chân tới lâu đài này hết.
Và tại đây thì vị vua này rất là hay mời những người bạn của mình tới chơi. Và những người bạn của ông thì đều là nam giới. Nói chung là lâu đài này là một lâu đài vắng bóng phụ nữ luôn. Tham quan xong lâu đài chính thì tụi mình còn ghé qua phòng trưng bày tranh này nữa. Và theo mình tìm hiểu thì cái tên Sanssouci của lâu đài này nó có nghĩa là không ưu phiền trong tiếng Pháp. Và đúng thiệt là không ưu phiền nha mọi người. Tại vì xung quanh cái tòa lâu đài là một cái vườn thượng uyển rất là rộng. Ở đây có nhiều cây thân gỗ lớn á, nên là không khí mát và trong lành lắm. Người ta còn trồng hoa và có nguyên một cái giàn nho nữa, mọi người thấy không? Mình nghĩ ở đây tiếc một cái là người ta không có dịch vụ cho thuê đồ công chúa á, mọi người. Chứ cái background này mà mặc đồ công chúa xong rồi chụp hình thì hết nước chấm luôn. Và đi bộ xuyên qua cái vườn thượng uyển đó thì tụi mình đã tới cung điện mới. Đây là một cái cung điện khác nữa và cũng trong cái khuôn viên này luôn. Tụi mình có dịp đi tham quan được phòng của vua Frederick đệ Tam và hoàng hậu Victoria. Đó, mọi người có thể thấy chân dung của vua và hoàng hậu ở trên tường luôn. Bữa đó hai đứa cũng mặc đồ rất là lịch sự, váy vụng các thứ để hợp với cái chủ đề đi cung điện đồ đó. Từ nhỏ tới giờ thì mình luôn luôn thích cung điện và công chúa, giống như là mấy cái phim Barbie vậy á. Cho nên là bữa đó mình đã rất là vui. Và tụi mình còn kết thúc ngày hôm đó bằng một bữa ăn Hàn Quốc siêu ngon nữa. Vậy là cái vlog cuối cùng của chuyến đi châu Âu 1 tháng lần này của tụi mình cũng đã hết rồi. Cảm ơn mọi người đã xem hết vlog lần này và đừng quên coi luôn mấy cái vlog còn lại của tụi mình nha. Cảm ơn những người bạn đã cùng tụi mình đi chơi, tụi mình đã có một mùa hè rất là vui. Và hẹn mọi người vào vlog Tết năm nay nha, mình sẽ cố gắng edit thật là nhanh. Thank you and see ya!